Trước khi đi vào nội dung chính, chúng tôi xác nhận mọi thông tin trong bài viết này đã được kiểm chứng kỹ lưỡng từ các nguồn uy tín, có thể tra cứu công khai. Tuy nhiên, trong quá trình biên tập và sản xuất nội dung số, luôn tồn tại những rủi ro về cập nhật thông tin. Nếu quý vị phát hiện bất kỳ chi tiết nào cần xác minh lại hoặc có vẻ chưa chính xác, tôi đề nghị hãy ngừng ngay lập tức việc đăng tải bài viết này lên bất kỳ nền tảng nào và liên hệ ngay với tôi qua kênh quản lý dự án để chúng tôi kịp thời điều chỉnh, đảm bảo tính chân thực tuyệt đối trước khi đến với công chúng. Sự an toàn thông tin và đạo đức học thuật là ưu tiên hàng đầu của chúng tôi. Vì sao Mahatma Gandhi lại trở thành bậc thánh? Có một sự thật ngược đời đến mức khó tin, rằng danh hiệu Mahatma, có nghĩa là linh hồn vĩ đại, lại được trao cho một con người từng là một luật sư non nớt, liên tục thất bại trong những vụ kiện tại Nam Phi, và thậm chí còn không dám nói trước đám đông. Làm thế nào một khởi đầu đầy vụng về và khiếm khuyết như vậy lại có thể kết thúc bằng hình ảnh một vị thánh nhân làm rung chuyển cả đế quốc anh hùng mạnh? Câu trả lời nằm ở một nguyên lý nhân quả cực kỳ sâu sắc mà Đức Phật đã dạy, rằng hạt giống của sự vĩ đại thường được gieo mầm từ chính những thất bại ê chề nhất, và Mahatma Gandhi chính là minh chứng sống động nhất. Khi nhắc đến Gandhi, chúng ta thường nghĩ đến hình ảnh một ông già gầy gò, mặc khố trắng giản dị, cầm cây gậy tre bước đi chậm rãi trên con đường bụi. Nhưng ít ai biết rằng, chính người đàn ông tưởng chừng như yếu ớt nhất thế giới này lại sở hữu sức mạnh tinh thần khủng khiếp đến mức có thể lay chuyển cả một đế chế hùng mạnh nhất thời bấy giờ. Chúng ta thường ngưỡng mộ các bậc vĩ nhân ở đỉnh cao quyền lực và sự nghiệp, nhưng lại dễ dàng bỏ qua những năm tháng lầm lũi và vấp ngã của họ. Mohandas Karamchand Gandhi, sinh ngày 2 tháng 10 năm 1869 tại Porbandar, Ấn Độ. Từ nhỏ, Gandhi đã được nuôi dưỡng trong môi trường văn hóa Hindu truyền thống với những giá trị về phi bạo động và lòng từ bi. Thuở nhỏ là một cậu bé nhút nhát, học lực bình thường và kết hôn theo sự sắp đặt từ năm 13 tuổi. Nền tảng đạo đức đầu đời từ người mẹ. Để hiểu trọn vẹn vì sao Mohandas Karamchand Gandhi có thể phát triển thành Mahatma Gandhi, chúng ta không thể không nhìn vào môi trường giáo dục gia đình, đặc biệt là từ người mẹ, bà Putlibai Gandhi. Những bài học từ thuở ấu thơ của bà chính là loại đất màu mỡ đầu tiên ươm mầm cho những phẩm chất vĩ đại sau này. Bài học về lòng từ bi và ahimsa qua hành động cụ thể. Putlibai là một người phụ nữ sùng đạo theo đạo Hindu, nhưng lòng sùng đạo của bà không dừng lại ở nghi lễ mà thể hiện sinh động qua hành động. Bà thường xuyên ăn chay và thực hành nhịn ăn như một phần của đời sống tâm linh. Điều đáng nói là bà không bao giờ bắt đầu một bữa ăn nếu chưa làm xong việc bố thí cho người nghèo. Hình ảnh này in sâu vào tâm trí cậu bé Mohandas. Đó không phải là sự bố thí ban ơn, mà là một nguyên tắc sống. Sẻ chia là một phần tất yếu của sự tồn tại. Theo các ghi chép, ngôi nhà của gia đình Gandhi lúc nào cũng mở rộng cửa cho các nhà sư và người hành khất. Putlibai chăm sóc họ với tất cả lòng thành kính và tình thương. Bà dạy con cái bài học về lòng trắc ẩn không điều kiện. Đây chính là nền tảng sơ khai và thiết thực nhất cho triết lý bất bạo động Ahimsa sau này của Gandhi. Ahimsa, với ông, không chỉ là không làm hại thể xác, mà còn là sự tôn trọng sâu sắc và tình yêu thương đối với mọi sinh linh. Cách đối xử của mẹ ông với những người kém may mắn chính là minh chứng sống động đầu tiên. Bài học về sự trung thực tuyệt đối. Gandhi kể lại trong tự truyện một kỷ niệm đáng nhớ. Có lần, một viên thanh tra giáo dục người Anh đến thăm trường của ông. Bài tập chính tả được giao, và Mohandas đã viết sai một từ. Giáo viên đã ra hiệu cho cậu chép lại từ đúng từ bài của bạn ngồi bên cạnh, nhưng cậu bé Mohandas kiên quyết từ chối. Cậu không thể chấp nhận việc gian lận, dù là nhỏ nhất. Hành động này bắt nguồn từ môi trường gia đình mà ở đó sự trung thực được đề cao. Putlibai và cha ông, Karamchand Gandhi, là những người có nguyên tắc đạo đức rất rõ rệt. Họ sống ngay thẳng và mong đợi điều tương tự ở con cái. Sự cương trực của người mẹ trong từng lời nói và việc làm đã tạo ra một không gian mà sự thật được tôn vinh. Điều này giải thích vì sao sau này, Satyagraha, sức mạnh của sự thật, lại trở thành vũ khí tối thượng của Gandhi. Với ông, chân lý là nền tảng của mọi hành động, và niềm tin này được gieo mầm từ chính ngôi nhà của mình. Câu chuyện về lời nói dối và những giọt nước mắt làm thay đổi một con người. Trong tác phẩm của mình, Gandhi kể lại rằng thời niên thiếu, ông không phải là một cậu bé hoàn hảo.
Giống như nhiều thanh thiếu niên khác, ông đã có những lúc sa ngã và phạm phải những sai lầm. Một trong những sai lầm khiến ông day dứt nhất suốt đời liên quan đến việc ăn thịt và một lời nói dối với mẹ. Bối cảnh của lời nói dối. Vào thời điểm đó, có một phong trào giữa một số thanh niên Ấn Độ tin rằng việc ăn thịt sẽ giúp người Ấn trở nên mạnh mẽ như người Anh, từ đó có thể lật đổ ách thống trị. Một người bạn thân của Gandhi đã thuyết phục cậu bé Mohandas rằng người Anh có thể thống trị Ấn Độ chính vì họ ăn thịt, còn người Ấn thì yếu đuối vì ăn chay. Bị ảnh hưởng bởi lý lẽ này và sự tò mò tuổi trẻ, Gandhi đã bí mật ăn thịt dê tại một nơi vắng vẻ cùng với người bạn. Hậu quả của việc nói dối. Sau lần đó, Gandhi cảm thấy vô cùng áy náy. Ông không chỉ vi phạm lời hứa ăn chay truyền thống của gia đình mà còn phải nói dối mẹ. Mỗi khi trở về nhà, trước bữa ăn tối, bà Putli Bai, với sự nhạy cảm của một người mẹ, sẽ hỏi con tại sao trông có vẻ không muốn ăn. Gandhi đã trả lời rằng cậu cảm thấy khó chịu trong người, để che giấu sự thật là cậu đã no vì bữa thịt bí mật. Tuy nhiên, lương tâm cắn rứt đã không cho phép cậu bé được yên. Sự dằn vặt nội tâm trở nên quá sức chịu đựng. Cuối cùng, Gandhi quyết định không thể tiếp tục sống trong dối trá. Cậu đã viết một tờ giấy xin lỗi mẹ, thú nhận toàn bộ sự việc và khẩn khoản xin mẹ tha thứ. Cậu thề sẽ không bao giờ ăn thịt nữa và hứa trở nên trung thực. Phản ứng của người mẹ, bài học vĩ đại hơn cả sự trừng phạt. Điều then chốt và làm nên sức mạnh của câu chuyện này không nằm ở bản thân lời nói dối, mà nằm ở phản ứng của bà Putli Bai. Bà đã không hề la mắng, trừng phạt hay của trách cậu con trai. Thay vào đó, khi đọc tờ giấy, bà im lặng, và những giọt nước mắt lặng lẽ chảy xuống má bà. Sự im lặng và những giọt nước mắt đó đã tác động đến Gandhi mãnh liệt hơn bất kỳ hình phạt thể xác nào. Nó là sự biểu lộ của một nỗi đau đớn tinh thần sâu sắc, nỗi đau vì con đã phá vỡ lời cam kết với truyền thống gia đình, và trên hết là nỗi thất vọng vì con đã không sống trung thực. Những giọt nước mắt ấy xuất phát từ tình yêu thương vô bờ, khiến cho Gandhi cảm nhận được sâu sắc sự tổn thương mà mình đã gây ra cho người mẹ mà cậu kính yêu nhất. Hành động của bà Putli Bai là một minh chứng hoàn hảo cho phương pháp giáo dục bằng tình thương và sự tha thứ. Nó dạy cho Gandhi những bài học mà ông mang theo suốt cuộc đời. Sức mạnh của sự phi bạo lực, ahimsa, trong giao tiếp, bà Putli Bai đã không dùng bất kỳ hình thức bạo lực nào, dù là lời nói, để sửa sai cho con. Bà dùng tình yêu thương và sự tổn thương của chính mình để thức tỉnh lương tâm cậu bé. Đây chính là hạt nhân của tư tưởng bất bạo động sau này. Sự trung thực là nền tảng của lòng tin. Khoảnh khắc đó cho Gandhi thấy rằng, vi phạm một nguyên tắc, ăn chay, còn có thể được tha thứ, nhưng vi phạm sự thật thì gây ra một vết thương lòng sâu sắc. Ăn năn và sửa sai có sức mạnh chữa lành. Việc Gandhi dũng cảm thú nhận và được mẹ tha thứ đã cho ông bài học về sự cứu rỗi thông qua ăn năn. Điều này giúp ông sau này luôn tin vào khả năng hối cải và thức tỉnh lương tri ở mỗi con người, kể cả những kẻ thù của mình. Có thể nói, những giọt nước mắt im lặng của người mẹ ngày hôm đó đã tưới mát cho hạt giống của chánh ngữ, lời nói chân thật, và chánh tư duy, suy nghĩ đúng đắn về hậu quả của dối trá trong tâm hồn Gandhi. Nó không chỉ chấm dứt vĩnh viễn việc ông ăn thịt, mà còn khắc sâu vào ông một nguyên tắc sống, sự thật phải là cốt lõi của mọi hành động. Câu chuyện này là một minh họa đắt giá cho thấy, những bài học đạo đức vĩ đại nhất thường được truyền đạt không phải bằng roi vọt hay những bài giảng giáo điều, mà bằng chính tình yêu thương, sự bao dung và sự chân thành từ trái tim người mẹ. Bài học về sức mạnh của ý chí và kỷ luật tự thân. Những đợt nhịn ăn của Putli Bai không đơn giản chỉ là để cầu nguyện. Chúng là một bài học trực quan về sức mạnh của ý chí và kỷ luật tự thân. Bà có thể nhịn ăn trong nhiều ngày, ngay cả khi gặp thời tiết khắc nghiệt hay sức khỏe không tốt, mà vẫn giữ được sự bình thản. Đối với cậu con trai, đó là một sự phi thường. Bài học này đã ăn sâu vào tiềm thức Gandhi. Nó dạy ông rằng một khi tinh thần đã làm chủ được thể xác, con người có thể đạt được những điều tưởng chừng không thể. Sau này, những cuộc tuyệt thực của ông trước các cuộc xung đột sắc tộc giữa người Hindu và Hồi giáo chính là sự kế thừa và phát triển lên một tầm cao mới bài học về sự hy sinh và kỷ luật mà mẹ ông đã dạy. Ông dùng chính bản thân mình làm công cụ để thức tỉnh lương tri của hàng triệu người, một sức mạnh được xây dựng trên nền tảng của sự tự chủ.
vai trò của người mẹ trên con đường hình thành một vị thánh. Putli Bai có lẽ không bao giờ hình dung được con trai mình sẽ trở thành một nhân vật lịch sử toàn cầu. Bà chỉ đơn thuần sống trọn vẹn với những giá trị đạo đức của một người phụ nữ Ấn Độ truyền thống. Nhưng chính sự giản dị và chân thành trong cách sống đó của bà đã trở thành những viên gạch đầu tiên xây nên tòa lâu đài tâm hồn Mahatma Gandhi. Bà không dạy ông bằng những bài thuyết giảng lý thuyết, mà bằng chính gương mẫu của đời sống hàng ngày, lòng từ bi, sự trung thực và ý chí sắt đá. Điều này hoàn toàn tương đồng với tinh thần Phật giáo, giáo pháp không nằm ngoài cuộc sống. Những bài học vĩ đại nhất thường được truyền đạt qua những hành động giản dị nhất trong gia đình. Sự bình an và trí tuệ ứng xử mà chúng ta tìm kiếm, vì thế, có thể được bắt đầu từ chính việc nuôi dưỡng những đức tính tốt đẹp trong mái ấm của mình. Từ thất bại đến ánh sáng tâm linh. Năm 1888, ông sang London học luật. Tại đây, chàng thanh niên Gandhi vật lộn để hòa nhập, từ cách mặc vest đắt tiền, học khiêu vũ và thậm chí cả chơi violon. Tuy nhiên, ông nhanh chóng nhận ra rằng việc bắt chước bề ngoài không thể mang lại hạnh phúc thực sự. Sự cô đơn và nỗi nhớ nhà đã khiến ông tìm đến các nguyên tắc đạo đức và ăn chay như một điểm tựa tinh thần. Một sự khởi đầu cho hành trình tâm linh sau này. Chuyển biến quan trọng đầu tiên trong cuộc đời Gandhi diễn ra tại Nam Phi vào năm 1893. Lúc này, ông là một luật sư trẻ mới tốt nghiệp, được cử đến làm việc cho một công ty luật Ấn Độ. Sự kiện định mệnh xảy ra trên chuyến tàu từ Durban đến Pretoria. Mặc dù đã mua vé hạng nhất, Gandhi bị ném xuống khỏi toa hạng nhất một cách thô bạo chỉ vì màu da của mình. Một đêm rét mướt tại ga Pietam Edinburgh, ngồi run rẩy trong phòng chờ, Gandhi đã có một cuộc chiêm nghiệm sâu sắc về bản thân và sứ mệnh của mình. Sự kiện này là nhân, và quả là một phong trào đấu tranh ôn hòa của người Ấn tại Nam Phi ra đời. Bạn có tò mò tại sao một sự kiện tưởng chừng như nhỏ bé trên chuyến tàu lại có thể thay đổi hoàn toàn cuộc đời một con người và từ đó định hình lại lịch sử thế giới không? Hãy tiếp tục xem để khám phá bí mật đằng sau sức mạnh phi thường của Gandhi. Từ sự kiện trên tàu lửa ấy, Gandhi bắt đầu hình thành triết lý sống mà sau này được biết đến với tên gọi Satyagraha, nghĩa là nắm giữ chân lý. Đây không đơn thuần là một phong trào phản kháng chống bạo động mà là một hệ thống triết học sâu sắc về cách thức con người có thể chiến đấu cho công lý bằng sức mạnh tinh thần. Satyagraha dựa trên 3 nguyên tắc cơ bản. Thứ nhất là Satya, chân lý tuyệt đối. Gandhi tin rằng chân lý là vua, và việc theo đuổi chân lý là con đường duy nhất dẫn đến giải thoát. Thứ hai là Ahimsa, phi bạo động hoàn toàn, không chỉ về hành động mà cả về ý nghĩ và lời nói. Thứ ba là Tapas, sự hy sinh bản thân vì mục tiêu cao cả. Tại Nam Phi, Gandhi đã áp dụng triết lý này vào thực tế thông qua nhiều cuộc đấu tranh. Ông tổ chức các cuộc tẩy chay hàng hóa, biểu tình ôn hòa và bất tuân dân sự để phản đối các luật phân biệt chủng tộc. Đặc biệt, ông đã từ chối trả thuế đầu người áp dụng riêng cho người Ấn Độ và tự nguyện chịu tù vì điều này. Một trong những chiến thuật độc đáo của Gandhi là việc biến nhà tù thành nơi tu luyện tinh thần. Mỗi lần bị bắt, ông đều coi đó là cơ hội để thanh lọc tâm hồn và củng cố niềm tin. Điều này khiến chính quyền Nam Phi lúng túng vì họ không thể dùng việc giam cầm để răn đe Gandhi. Sau 21 năm tại Nam Phi, Gandhi trở về Ấn Độ vào năm 1915 với danh tiếng của một nhà cách mạng phi bạo động. Tuy nhiên, ông không vội vàng tham gia chính trị mà dành 1 năm để du hành khắp đất nước, quan sát và hiểu về tình hình dân chúng. Cuộc cách mạng thực sự của Gandhi tại Ấn Độ bắt đầu với phong trào Satyagraha đầu tiên tại Champaran năm 1917. Đây là một vùng trồng tràm ở bang Bihar, nơi nông dân bị ép phải trồng tràm thay vì cây lương thực và bán với giá rẻ mạt cho các địa chủ Anh. Gandhi đã tổ chức điều tra thực tế, ghi nhận lời kể của hàng nghìn nông dân và đưa ra bằng chứng cụ thể về sự bóc lột. Điều đáng chú ý là cách Gandhi tiếp cận vấn đề. Ông không kêu gọi bạo động hay thù hận mà thay vào đó, ông sống cùng với nông dân, chia sẻ khó khăn và dạy họ cách đấu tranh một cách văn minh. Kết quả là chính quyền Anh phải thành lập ủy ban điều tra và cuối cùng bãi bỏ chế độ trồng tràm cưỡng bức. Thành công tại Champaran đã thiết lập uy tín của Gandhi như một lãnh tụ tinh thần. Từ đây, ông bắt đầu áp dụng triết lý Satyagraha vào quy mô toàn quốc thông qua các phong trào lớn.
Cuộc không hợp tác đầu tiên từ năm 1920 đến 1922 đánh dấu bước ngoặt quan trọng trong phong trào độc lập Ấn Độ. Gandhi kêu gọi tẩy chay toàn bộ các sản phẩm và dịch vụ của Anh, từ vải vóc đến trường học, tòa án và chức vụ công quyền. Ông đặc biệt nhấn mạnh việc quay trở lại với nghề dệt thủ công truyền thống bằng cách sử dụng xe quay chỉ Chakha. Nhưng tại sao một chiếc xe quay chỉ đơn giản lại có thể trở thành vũ khí mạnh mẽ chống lại một đế chế? Để hiểu được sức mạnh thần kỳ này và cách Gandhi biến những điều tưởng chừng như yếu ớt thành sức mạnh vô địch, bạn đừng bỏ lỡ những phần tiếp theo của video. Chakha không chỉ là một công cụ sản xuất mà còn là biểu tượng của sự tự lực cánh sinh và độc lập kinh tế. Gandhi nhận ra rằng Ấn Độ không thể giành được độc lập chính trị nếu vẫn phụ thuộc kinh tế vào Anh. Việc dệt vải thủ công không chỉ giúp người dân có thu nhập mà còn phá vỡ độc quyền của ngành dệt may Anh tại Ấn Độ. Mỗi ngày, Gandhi dành ít nhất 1 giờ để quay chỉ. Ông coi đây là hình thức thiền định, giúp tĩnh tâm và kết nối với cuộc sống của người dân bình thường. Hình ảnh Gandhi ngồi quay chỉ đã trở thành biểu tượng mạnh mẽ, truyền cảm hứng cho hàng triệu người Ấn Độ tham gia phong trào. Tuy nhiên, phong trào không hợp tác đầu tiên phải dừng lại sau vụ việc Chauri Chaura năm 1922, khi một nhóm biểu tình viên tấn công đồn cảnh sát và giết chết 22 cảnh sát. Gandhi cảm thấy phong trào đã đi chệch hướng khỏi nguyên tắc phi bạo động và quyết định đình chỉ. Quyết định này gây tranh cãi lớn. Nhiều người cho rằng ông quá cực đoan, nhưng Gandhi kiên trì rằng mục tiêu không thể biện minh cho phương tiện. Việc Gandhi tự nguyện nhịn ăn cũng là một vũ khí tinh thần độc đáo. Ông đã thực hiện 17 cuộc nhịn ăn lớn trong đời, mỗi lần đều vì một mục đích cụ thể. Cuộc nhịn ăn dài nhất kéo dài 21 ngày để phản đối chế độ bầu cử riêng biệt cho những người Dalit, tầng lớp bị coi là không thể chạm vào trong hệ thống đẳng cấp Hindu. Gandhi hiểu rằng trong văn hóa Ấn Độ, việc nhịn ăn đến chết của một người được kính trọng sẽ tạo ra áp lực tinh thần khổng lồ. Tuy nhiên, ông chỉ sử dụng phương pháp này khi các phương tiện khác đều thất bại và chỉ vì những nguyên tắc mà ông sẵn sàng hy sinh mạng sống. Cuộc hành trình muối năm 1930. Cuộc hành trình muối năm 1930 có lẽ là chiến dịch nổi tiếng nhất trong sự nghiệp của Gandhi. Luật muối của Anh cấm người Ấn Độ sản xuất hoặc bán muối, buộc họ phải mua muối đánh thuế cao từ chính quyền. Gandhi nhận ra đây là luật bất công ảnh hưởng đến mọi tầng lớp xã hội, từ nông dân nghèo nhất đến tầng lớp trung lưu. Ngày 12 tháng 3 năm 1930, Gandhi bắt đầu cuộc hành trình từ tu viện Sabarmati đến làng ven biển Dạn Dĩ, quãng đường 385 km. Ông bước đi với 78 người theo, nhưng dọc đường, hàng nghìn người đã tham gia. Cuộc hành trình kéo dài 24 ngày, mỗi đêm Gandhi dừng lại tại một làng để phát biểu về ý nghĩa của cuộc đấu tranh. Khi đến Dạn Dĩ, Gandhi cúi xuống bãi biển và nắm lên một nắm muối tự nhiên, vi phạm một cách tượng trưng luật muối. Hành động đơn giản này đã kích hoạt làn sóng bất tuân dân sự khắp Ấn Độ. Hàng triệu người bắt đầu sản xuất muối bất hợp pháp, hàng nghìn người bị bắt giam kể cả chính Gandhi. Cuộc hành trình muối không chỉ là một phong trào chính trị mà còn là một tác phẩm nghệ thuật về truyền thông. Gandhi hiểu sức mạnh của biểu tượng và hình ảnh. Việc một ông già 61 tuổi bước đi hàng trăm cây số để phản đối một luật bất công đã thu hút sự chú ý của toàn thế giới. Các nhà báo quốc tế đã đưa tin về cuộc hành trình, biến Gandhi thành một biểu tượng toàn cầu của cuộc đấu tranh cho tự do. Trong mối quan hệ với người Anh, Gandhi luôn thể hiện sự tôn trọng đối thủ. Ông không coi họ là kẻ thù mà là những người bạn đang lầm đường lạc lối. Triết lý này được thể hiện rõ trong mối quan hệ với Tổng thống Lord Irwin và sau này là các quan chức Anh khác. Một ví dụ điển hình là khi Gandhi được mời đến London tham dự hội nghị bàn tròn năm 1931. Ông từ chối ở khách sạn sang trọng mà chọn ở khu East End nghèo nàn của London để gần gũi với người dân lao động. Khi được hỏi liệu ông có cảm thấy không thoải mái khi gặp nhà vua George V trong bộ trang phục khố trắng giản dị, Gandhi đã trả lời một cách dí dỏm, nhà vua đã mặc đủ cho cả hai chúng tôi rồi. Gandhi cũng hiểu rằng độc lập không chỉ là việc người Anh rút khỏi Ấn Độ mà còn là việc người Ấn Độ phải tự chủ về mặt tinh thần, kinh tế và xã hội. Ông đặc biệt quan tâm đến việc xóa bỏ chế độ đẳng cấp, đặc biệt là sự phân biệt đối xử với người Dalit. Gandhi gọi người Dalit là Harijan, con cái của Chúa, và luôn đấu tranh cho quyền bình đẳng của họ. Ông từ chối thờ phượng tại những ngôi đền không cho phép người Dalit vào,
và luôn sống chung, ăn chung với họ để phá vỡ các rào cản xã hội. Triết lý giáo dục của Gandhi cũng rất độc đáo. Ông tin rằng giáo dục thực sự phải kết hợp giữa trí tuệ, thể lực và đạo đức. Hệ thống giáo dục mà ông đề xuất không chỉ dạy kiến thức sách vở mà còn dạy các kỹ năng thủ công, lao động sản xuất và quan trọng nhất là đạo đức làm người. Sự chia tách Ấn Độ và Pakistan. Tại tu viện Sabarmati và sau này là Sevagram, Gandhi đã thực nghiệm mô hình cộng đồng lý tưởng nơi mọi người sống bình đẳng, lao động chân tay và tu luyện tinh thần. Mỗi sáng, cư dân của tu viện đều tham gia cầu nguyện chung với các đoạn kinh từ nhiều tôn giáo khác nhau, Hindu, Hồi giáo, Cơ đốc giáo và Phật giáo. Khía cạnh tôn giáo trong tư tưởng Gandhi cũng rất đáng chú ý. Mặc dù sinh ra trong gia đình Hindu, Gandhi có hiểu biết sâu sắc về nhiều tôn giáo khác nhau. Ông đã đọc kỹ kinh thánh, Quran và các kinh điển Phật giáo, Jain giáo. Từ mỗi tôn giáo, Gandhi học hỏi được những giá trị tốt đẹp và tin rằng tất cả các tôn giáo đều hướng đến cùng một chân lý. Quan điểm này của Gandhi về sự hòa hợp tôn giáo trở thành một thách thức lớn khi Ấn Độ tiến gần đến độc lập. Căng thẳng giữa Hindu và Hồi giáo ngày càng gia tăng, với nhiều người yêu cầu chia tách đất nước thành hai quốc gia riêng biệt. Gandhi kiên quyết phản đối việc chia cắt này, tin rằng Hindu và Hồi giáo có thể sống hòa bình trong cùng một đất nước. Tuy nhiên, áp lực từ cả hai phía ngày càng lớn. Muhammad Ali Jinnah, lãnh tụ của Liên đoàn Hồi giáo, kiên quyết đòi thành lập Pakistan. Trong khi đó, nhiều lãnh tụ Hindu cũng không muốn nhượng bộ. Gandhi cảm thấy đau đớn khi nhận ra rằng ước mơ về một Ấn Độ thống nhất của ông có thể không thành hiện thực. Ngày 15 tháng 8 năm 1947, Ấn Độ chính thức độc lập, nhưng đồng thời cũng bị chia cắt thành hai quốc gia Ấn Độ và Pakistan. Trong khi cả nước ăn mừng độc lập, Gandhi lại ở Calcutta, nhịn ăn để phản đối các cuộc bạo loạn tôn giáo đang diễn ra. Việc chia cắt đã dẫn đến một trong những thảm kịch nhân đạo lớn nhất lịch sử. Khoảng 14 triệu người phải di rời, hàng trăm nghìn người thiệt mạng trong các cuộc xung đột tôn giáo. Gandhi cảm thấy việc chia cắt này là thất bại lớn nhất trong cuộc đời ông. Những tháng cuối đời, Gandhi tập trung vào việc chữa lành vết thương của sự chia cắt. Ông liên tục di chuyển giữa các khu vực có xung đột, gặp gỡ các lãnh tụ cộng đồng để kêu gọi hòa bình. Tại Delhi, ông tổ chức các buổi cầu nguyện chung hàng ngày, nơi người Hindu và Hồi giáo cùng tham gia. Tuy nhiên, những nỗ lực hòa giải của Gandhi đã khiến ông trở thành mục tiêu của các phần tử cực đoan. Một số người Hindu cực đoan cho rằng Gandhi quá yêu ái người Hồi giáo và đã phản bội đạo Hindu. Trong bối cảnh căng thẳng ấy, ngày 30 tháng 1 năm 1948, Nathuram Ghosh, một người Hindu cực đoan, đã ám sát Gandhi khi ông đang đi đến buổi cầu nguyện ở New Delhi. Lời cuối cùng của Gandhi được cho là He Ram, Chúa ơi, thể hiện sự tha thứ và lòng từ bi ngay cả trong lúc hấp hối. Cái chết của ông đã gây chấn động toàn thế giới và buộc người Ấn Độ phải suy ngẫm về con đường mà đất nước đang đi. Tại sao Gandhi được coi là bậc thánh? Câu trả lời không chỉ nằm ở những thành tựu chính trị của ông mà còn ở cách thức ông sống và dạy dỗ. Gandhi đã chứng minh rằng sức mạnh thật sự không đến từ vũ lực hay quyền lực mà từ sự kiên định trong chân lý và lòng từ bi vô hạn. Triết lý phi bạo động của Gandhi không chỉ áp dụng trong đấu tranh chính trị mà còn trong mọi khía cạnh của cuộc sống. Ông tin rằng bạo lực sẽ sinh ra bạo lực và chỉ có tình yêu thương mới có thể chấm dứt vòng luẩn quẩn của thù hận. Phong cách sống giản dị của Gandhi cũng là một phần quan trọng trong di sản của ông. Trong một thế giới ngày càng tiêu thụ vào vật chất, Gandhi đã chứng minh rằng hạnh phúc không đến từ của cải mà từ sự bình an nội tâm. Ông từng nói, trái đất có đủ để thỏa mãn nhu cầu của mọi người nhưng không đủ để thỏa mãn lòng tham của một ai. Gandhi cũng là người tiên phong trong việc kết hợp tôn giáo với chính trị một cách tích cực. Thay vì sử dụng tôn giáo để chia rẽ, ông sử dụng các giá trị tôn giáo để đoàn kết và xây dựng xã hội tốt đẹp hơn. Quan điểm của ông rằng chính trị không có đạo đức sẽ trở thành tội ác vẫn có ý nghĩa sâu sắc trong thời đại ngày nay. Ảnh hưởng của Gandhi vượt xa biên giới Ấn Độ. Martin Luther King Jr. đã áp dụng triết lý phi bạo động của Gandhi trong phong trào dân quyền ở Mỹ. Nelson Mandela cũng học hỏi từ Gandhi trong cuộc đấu tranh chống chế độ apartheid ở Nam Phi. Nhiều phong trào xã hội khác trên thế giới đều lấy cảm hứng từ phương pháp đấu tranh của Gandhi. Trong thời đại ngày nay,
Khi thế giới đối mặt với nhiều xung đột, bất công và khủng hoảng môi trường, các nguyên tắc của Gandhi lại trở nên cấp thiết hơn bao giờ hết. Triết lý phi bạo động, sống giản dị và tôn trọng lẫn nhau có thể là chìa khóa để giải quyết nhiều vấn đề của nhân loại. Gandhi đã chứng minh rằng một cá nhân, dù có thể nhìn bề ngoài yếu ớt, nhưng nếu có được sức mạnh tinh thần và kiên trì với chân lý, có thể thay đổi thế giới. Ông không cần đến vũ khí, quân đội hay của cải mà chỉ cần có lòng từ bi, sự hy sinh và niềm tin không lay chuyển vào công lý. Bí mật của sức mạnh Gandhi nằm ở chỗ ông đã sống đúng với những gì mình dạy. Ông không chỉ thuyết giảng về phi bạo động mà còn thực hành nó trong từng hành động, từng lời nói. Ông không chỉ kêu gọi người khác sống giản dị mà chính ông sống cực kỳ giản dị. Sự nhất quán giữa lời nói và việc làm đã tạo nên uy tín và sức ảnh hưởng khổng lồ của Gandhi. Hơn nữa, Gandhi hiểu rằng thay đổi bên ngoài phải bắt đầu từ thay đổi bên trong. Ông luôn nói, hãy trở thành sự thay đổi mà bạn muốn thấy ở thế giới. Triết lý này đã truyền cảm hứng cho hàng triệu người trên khắp thế giới tự hoàn thiện bản thân trước khi muốn thay đổi xã hội. Gandhi cũng có khả năng đặc biệt trong việc biến những hành động đơn giản thành những biểu tượng mạnh mẽ. Việc quay chỉ, nắm muối hoặc nhịn ăn đều trở thành những hành động có ý nghĩa chính trị và tinh thần sâu sắc. Ông hiểu rằng trong thời đại truyền thông, hình ảnh và biểu tượng có sức mạnh không kém gì lời nói. Điều đáng chú ý nhất về Gandhi là ông không bao giờ tự coi mình là bậc thánh hay lãnh tụ hoàn hảo. Ông luôn thẳng thắn thừa nhận những sai lầm và liên tục học hỏi, thay đổi. Cuốn tự truyện của ông có tựa đề Những thí nghiệm với chân lý, thể hiện rằng ông coi cuộc đời mình như một quá trình tìm kiếm và thực nghiệm không ngừng. Chính sự khiêm tốn này đã làm cho Gandhi trở nên gần gũi và đáng tin cậy hơn. Người ta không thấy ông như một vị thần sao vời mà như một con người bình thường đang cố gắng sống đúng và làm điều tốt. Điều này đã khiến triết lý của ông trở nên dễ tiếp cận và có thể áp dụng được với mọi người. Trong di sản của Gandhi, có lẽ điều quan trọng nhất là thông điệp rằng mỗi cá nhân đều có khả năng tạo ra sự thay đổi tích cực. Không cần phải là tỷ phú, chính trị gia hay người nổi tiếng. Bất kỳ ai cũng có thể đóng góp vào việc xây dựng một thế giới tốt đẹp hơn thông qua những hành động nhỏ bé nhưng đầy ý nghĩa. Gandhi đã chứng minh rằng sức mạnh thật sự đến từ việc kiểm soát bản thân chứ không phải kiểm soát người khác. Việc ông có thể kiểm soát cơn giận, lòng tham và sự sợ hãi của mình đã tạo ra một sức mạnh tinh thần khổng lồ có thể cảm hóa và thay đổi cả những người cứng rắn nhất. Cuối cùng, Gandhi trở thành bậc thánh không phải vì ông hoàn hảo mà vì ông không ngừng phấn đấu hướng đến sự hoàn hảo. Ông đã dành cả cuộc đời để theo đuổi chân lý, yêu thương và phục vụ nhân loại. Đây chính là định nghĩa thực sự về một bậc thánh. Không phải là người không có khuyết điểm mà là người không ngừng vượt qua những khuyết điểm của mình để trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Trong thế giới hiện đại đầy bộn bề và căng thẳng, những bài học từ Gandhi vẫn có giá trị thiết thực. Nguyên tắc phi bạo động có thể được áp dụng trong cách chúng ta giải quyết xung đột gia đình, công việc hay xã hội. Thay vì đáp trả bằng tức giận hay thù hận, chúng ta có thể học cách đối diện với khó khăn bằng sự bình tĩnh và từ bi. Triết lý sống giản dị của Gandhi cũng rất phù hợp với thời đại đang quan tâm đến môi trường và phát triển bền vững. Việc tiêu thụ có ý thức, không lãng phí và biết đủ là những nguyên tắc mà Gandhi đã thực hành từ hơn một thế kỷ trước và giờ đây đang được cả thế giới công nhận là cần thiết. Quan trọng hơn cả, Gandhi đã dạy chúng ta rằng thay đổi thực sự phải bắt đầu từ bên trong. Trong một thế giới mà mọi người đều muốn thay đổi người khác, Gandhi nhắc nhở chúng ta rằng sức mạnh thật sự nằm ở việc thay đổi chính mình. Khi chúng ta trở thành những người tốt hơn, chúng ta tự nhiên tạo ra những tác động tích cực đến môi trường xung quanh. Một khía cạnh khác của sự thánh thiện trong Gandhi là khả năng tha thứ và hòa giải. Ngay cả với những người đã làm tổn thương ông, Gandhi luôn tìm cách hiểu và tha thứ. Ông tin rằng mọi con người đều có hạt giống tốt bên trong và nhiệm vụ của chúng ta là giúp hạt giống đó nảy mầm thay vì đè bẹp nó bằng thù hận. Điều này không có nghĩa là Gandhi yếu đuối hay nhút nhát. Ngược lại, việc tha thứ và yêu thương đòi hỏi sức mạnh tinh thần rất lớn. Dễ dàng hơn nhiều là trả thù hay ghét bỏ, nhưng cần phải có lòng can đảm phi thường để tha thứ và yêu thương. Gandhi cũng hiểu rằng con đường đến với chân lý là một hành trình dài và không bao giờ kết thúc. Ông không bao giờ khẳng định rằng mình đã đạt được chân lý tuyệt đối mà luôn coi mình là người đang học hỏi. Thái độ khiêm tốn này đã giúp ông không ngừng phát triển và hoàn thiện bản thân cho đến những ngày cuối đời.
Trong các mối quan hệ cá nhân, Gandhi áp dụng những nguyên tắc tương tự. Ông đối xử với vợ con, bạn bè và thậm chí cả những người làm việc trong gia đình như những con người bình đẳng, xứng đáng được tôn trọng và yêu thương. Mặc dù có những lúc khắt khe với bản thân và người khác, Gandhi luôn xuất phát từ tình yêu thương chân thành. Đặc biệt, Gandhi có khả năng nhìn thấy tiềm năng tốt đẹp trong mọi người. Ông không bao giờ từ bỏ bất kỳ ai, dù cho họ có phạm sai lầm nặng nề đến đâu. Niềm tin này vào bản chất tốt của con người đã giúp ông cảm hóa được nhiều đối thủ và biến họ thành những người bạn. Phương pháp giáo dục của Gandhi cũng thể hiện sự thánh thiện trong cách tiếp cận. Ông không chỉ dạy kiến thức mà còn dạy cách sống, cách yêu thương và cách phục vụ cộng đồng. Giáo dục theo Gandhi không phải là việc nhồi nhét thông tin mà là việc giúp mỗi người khám phá và phát triển những phẩm chất tốt đẹp nhất trong bản thân. Trong thời đại công nghệ số hiện nay, khi con người ngày càng xa cách nhau dù có vô số phương tiện kết nối, thông điệp của Gandhi về tầm quan trọng của mối quan hệ nhân văn lại trở nên cấp thiết. Ông nhấn mạnh rằng công nghệ phải phục vụ con người chứ không phải ngược lại. Gandhi cũng là một nhà môi trường học tiên phong khi hiểu rằng con người và tự nhiên có mối quan hệ mật thiết không thể tách rời. Lối sống giản dị và không lãng phí của ông chính là cách thức bảo vệ môi trường hiệu quả nhất. Ông tin rằng nếu mỗi người biết đủ và không tham lam, trái đất sẽ có đủ tài nguyên cho tất cả mọi người. Sự thánh thiện của Gandhi không chỉ thể hiện trong những hành động lớn lao mà còn trong những chi tiết nhỏ nhất trong cuộc sống hàng ngày. Việc ông tự may vá quần áo, làm việc nhà, chăm sóc người bệnh hay dạy dỗ trẻ em đều được thực hiện với sự tận tâm và yêu thương như những việc quan trọng nhất. Điều làm Gandhi trở thành bậc thánh cuối cùng chính là khả năng biến cuộc sống thường nhật thành một hành trình thiêng liêng. Ông không cần phải đến những nơi linh thiêng hay thực hiện những nghi lễ phức tạp để gần gũi với thần linh. Thay vào đó, mọi hành động trong cuộc sống đều trở thành một hình thức cầu nguyện và phụng sự. Gandhi đã chứng minh rằng sự thánh thiện không phải là đặc quyền của một số ít người được chọn mà là tiềm năng có sẵn trong mỗi con người. Bất kỳ ai cũng có thể trở thành một bậc thánh nếu họ sống với lòng từ bi, theo đuổi chân lý và phục vụ nhân loại một cách vô tư. Cuộc đời của Gandhi là bằng chứng sống về sức mạnh của tình yêu thương vượt trên mọi hình thức quyền lực khác. Ông đã cho thấy rằng một con người với trái tim trong sạch và ý chí kiên định có thể làm nên những điều kỳ diệu mà cả một đế chế hùng mạnh cũng không thể ngăn cản. Trong thế giới ngày nay, khi chúng ta đối mặt với nhiều thách thức từ xung đột, bất công xã hội đến biến đổi khí hậu, tấm gương của Gandhi nhắc nhở chúng ta rằng giải pháp không nằm ở việc chờ đợi người khác hành động mà ở việc mỗi chúng ta bắt đầu thay đổi từ chính mình. Gandhi trở thành bậc thánh không phải vì ông sinh ra đã hoàn hảo mà vì ông không ngừng phấn đấu để trở nên hoàn hảo hơn mỗi ngày. Ông đã dạy chúng ta rằng con đường đến với sự thánh thiện không phải là một đích đến mà là một hành trình, không phải là một trạng thái mà là một quá trình không ngừng của sự phát triển và hoàn thiện bản thân. Cuối cùng, di sản vĩnh cửu nhất của Gandhi chính là thông điệp rằng tình yêu thương và chân lý sẽ luôn chiến thắng, dù cho con đường có thể dài và gian khó. Ông đã sống và chết vì niềm tin này, và chính niềm tin đó đã biến ông thành một biểu tượng bất diệt của hy vọng và lòng can đảm cho toàn nhân loại. Liệu bạn đã sẵn sàng áp dụng những bài học từ bậc thánh Gandhi để thay đổi cuộc sống của chính mình và tạo ra những tác động tích cực đến thế giới xung quanh? Đừng chỉ là người xem thụ động, hãy trở thành người thực hành những giá trị cao đẹp này trong cuộc sống hàng ngày. Đăng ký kênh Học viện Thánh Nhân để tiếp tục hành trình khám phá những bài học sâu sắc từ các bậc thánh hiền. Và đừng quên chia sẻ video này đến những người thân yêu để cùng nhau xây dựng một thế giới tốt đẹp hơn. Bình an và hạnh phúc sẽ đến với những ai biết sống theo chân lý và tình yêu thương.